Hello các bạn, thì tiếp theo hôm nay Kinh Mèo Hay xin phép giới thiệu đến các anh chị và các bạn một số các cái phép toán rất lạ của tiểu học. Những cái phép toán này thì các cái anh chị mà học trước cái năm 2000 á, học các cái chương trình cũ mà chưa cải cách á, là không có gặp. Nhưng mà sau cái chương trình cải cách á, thì cái dạng toán này gặp rất là nhiều. Ví dụ cái bài toán này: hãy điền các số từ 1 đến 10, đó là sao cho tổng các chữ số trong các cái nét dọc và nét ngang này, tức là 4 cái nét này của chữ E đều bằng 16, từ số 1 tới số 10 thôi. Đó, thì thực ra cái đề toán này nó có rất nhiều cách giải, nó có khoảng trên 10 cách giải, và học sinh giải sao miễn giải đúng là được, đảm bảo cái yêu cầu là tất cả các cái chữ số của các cái nét ngang này, 3 nét ngang và 1 nét dọc đều có tổng bằng 16 là được. Đó, thì cái dạng toán bây giờ là nó lại như vậy. Cũng có một số phụ huynh nói là toán thì chỉ đúng ra là chỉ nên có một kết quả chính xác thôi, còn nhiều kết quả thì không được. Thì cái quan điểm này ngày xưa là hoàn toàn đúng. Giải đại số, số học vân vân là chỉ ra một kết quả, cùng lắm là giải phương trình bậc 2 nó ra 2 nghiệm thì còn chấp nhận được. Còn các vị cũng chưa quen là một cái bài toán mà nó có nhiều kết quả quá là không quen, nó toán gì kỳ. Nhưng thực ra bây giờ như vậy đó các bạn, các anh chị, nó yêu cầu cái tư duy rất là rộng mở, thoáng. Và những cái dạng toán này rất lạ, trước đây chúng ta không gặp đâu, các thế hệ mà học trước thì không gặp. Nhưng bây giờ thì các cháu nó làm rất là thường xuyên, rất là phổ biến. Đó, thì chúng ta cố gắng tìm hiểu để hướng dẫn cho các cháu thôi. Thì đối với cái bài toán này nè, thì cách tư duy ấy, là nó không phải có bài bản nó làm mới nhanh ra. Đây, như vậy thì người ta yêu cầu tổng các cái nét hàng ngang này nè, ví dụ này 3 ô, cái này 2 ô, này 3 ô và cái này 5 ô. Hàng ngang và các nét ngang và nét dọc phải đảm bảo tổng số bằng 16. Do đó chúng ta phải làm cái nét ngắn trước. Nét này nè, hai nét này. Hai nét này mà muốn đạt 16 thì rõ ràng chỉ có một nét là chắc chắn một số phải là 10 và một số là 6 thôi. Đúng không ạ? Do vậy chúng ta sẽ giải quyết hai cái ô ngắn này trước. Và để thuận tiện thì chúng ta nên đặt cái số 10 ở ngoài. Còn lại 4, 5 ô mà có 6 thì rất là khó chọn. Cho nên cái số 10 chúng ta sẽ đặt ở ngoài, nó hợp lý hơn. Đó, được một ô. Và như vậy cái ô thứ hai là ô số 6 chúng ta sẽ đặt ở đây. Nên đặt ở đây. Rồi, đó là cái biện luận thứ nhất, là chúng ta thấy hợp lý vô cùng, phải không ạ? Cái biện luận thứ hai là các cái số lớn chúng ta nên để dành cho tiếp cho các cái vị trí nét ngang 3 ô này, nên đặt các số lớn ở đây. Số lớn tiếp theo chúng ta sẽ có đó là số 9. Thì chúng ta nên đặt một trong hai ô ở đây, vị trí này hoặc vị trí này. Đúng không ạ? Vị trí này hoặc vị trí này. Đó, thì nếu chúng ta đặt vị trí ở trên thì vị trí dưới này chúng ta nên đặt số 8. Đó, nên đặt số 8 ở đây. Tức là chúng ta cố gắng giải quyết những cái số lớn trước, và sau đó thì số nhỏ chúng ta sẽ tùy nghi sắp xếp. Rồi, tiếp theo số 6 nằm đây rồi, như vậy chúng ta còn số 7. Số 7 thì đặt ở đâu được? Đặt ở đây là không được rồi, tại vì 9 với 7 đã 16 rồi. Còn một ô này chúng ta không có sắp xếp được, do đó số 7 phải đặt ở dưới. Vậy là hợp lý phải không ạ? Đây, số 7 chúng ta phải đặt ở dưới này. Và nếu số 7 chúng ta đặt ở đây rồi thì rõ ràng số 1 buộc phải đặt ở đây. Đúng không ạ? Tại cái này 15 rồi, thì chỉ còn có một vị trí đặt ở đây nữa thôi. Đó, như vậy chúng ta phải đặt ở đây là vị trí số 1. Như vậy thì tiếp tới sẽ là số 5. Số 5 chúng ta nên đặt ở đâu? Rõ ràng là đây là một cái số, bây giờ số 5 là lớn nhất, chúng ta nên đặt ở trong này. Giải quyết các cái số lớn để xem là còn là
Sau đó thì còn các cái số nhỏ thì chúng ta sẽ điều chỉnh sau. Nó dễ hơn là đặt cái số nhỏ trước, và sau này chỉ còn số lớn không thì nó rất là khó. Đó, đây số 5. Như vậy trên cái nét này chúng ta có 9, 5 là 14. Như vậy rõ ràng số 2 buộc phải đặt ở đây. Rồi, như vậy là 1, 2 đây. Vậy chỉ còn 2 số thôi, là 3 và 4 thôi. Thì chúng ta buộc phải đặt 2 vị trí này rồi. 3, 4. Rồi, vậy là xong bài toán. Đó, bây giờ chúng ta chỉ kiểm cái đường dọc này nữa thôi. Đó, 6, 4 là 10, 11. 11 với 3 nữa là 14, 2, 16. Đó, còn 3 hàng này chúng ta đã xử lý là 16 từ lúc đầu rồi. Đó, kết quả thứ hai, rõ ràng chúng ta có thể đổi số 3 xuống vị trí số 4. Số 4 lên vị trí số 3 và kết quả nó vẫn không đổi. Đáp án vẫn chính xác. Đó là cách thứ hai. Cách thứ ba là chúng ta đổi nguyên cái 3 chữ số này nè. Đổi nguyên cái 3 chữ số 259 thay xuống vị trí của cái số 178. 259 nằm ở dưới, 178 nằm ở trên, thì kết quả phép tính vẫn đúng. Cách thứ ba là chúng ta đổi vị trí giữa số 5 và số 9, thì kết quả vẫn đúng. Kết quả phép tính vẫn đúng, không thay đổi. Cách thứ tư, đổi vị trí số 7 và số 8 với nhau, kết quả vẫn hoàn toàn chính xác. Rồi, đây là cái bài toán thứ nhất. Tiếp theo là một cái bài toán về que diêm các bạn. Thế thì đơn giản, nhưng phải biết cách tư duy, biết cách lập luận, trả lời thì mới có điểm. Chứ còn mình thì hay trả lời một cách là dân dã thì khó lắm, không có điểm. Ví dụ trong hình bên dưới thì có mấy hình vuông. Câu này dễ quá ha. Như vậy ai cũng nhẩm tính được 1, 2, 3, 4. Và cái hình vuông lớn ở ngoài là 5. Trả lời 5 hình vuông. Đó, nhưng câu tiếp theo bắt đầu khó rồi. Vậy thì thử hỏi, nếu lấy bớt ra 2 que diêm để hình bên không còn hình vuông nào thì có được không? Tại sao? Thì có người trả lời không được. Mình lấy 2 que diêm này ra thì không được. Ví dụ là lấy 2 que diêm trên này thì nó vẫn còn 2 hình vuông ở dưới. Lấy 2 bên đây thì nó còn 2 cái bên đây. Lấy 2 cái que diêm chéo nhau thì nó còn 2 hình vuông chéo nhau. Và thực ra trả lời vậy thì không đúng. Trả lời vậy nó không có lý lẽ vậy. Nó chỉ dựa trên thực tế là mình thấy lấy không được, cái mình trả lời vậy thôi. Nhưng mà trong học thuộc thì các em phải trả lời cách khác. Các em phải trả lời vậy nè: vì mỗi que diêm là nó liên quan tới 2 hình vuông trong cái hình này. Đó, ví dụ cái que diêm này nè thì nó liên quan tới cái hình vuông lớn là 1, và nó liên quan tới cái hình vuông nhỏ là 2. 8 cái que xung quanh đều như vậy. Và những cái que ở giữa này nè, 4 cái que ở giữa nè, một que nó cũng liên quan tới 2 cái hình vuông. Đấy, liên quan hình vuông dưới, hình vuông trên. Do đó các em sẽ trả lời là do mỗi que diêm trong hình trên chỉ liên quan tới 2 hình vuông. Do đó khi chúng ta rút ra bớt 2 que diêm thì chúng ta chỉ xóa được 4 hình vuông thôi. Chúng ta chỉ phá vỡ được tối đa 4 hình vuông thôi. Mà tổng số hình vuông trong hình này là bao gồm 5 hình vuông, cho nên 5 trừ 4 bằng 1. Như vậy thì luôn luôn sẽ có một cái, nếu lấy ra 2 que diêm thì sẽ luôn luôn vẫn còn một hình vuông, không phá hết được. Đó, chúng ta thử ví dụ nha. Đây, lấy ra đèn que, lấy ra đèn que nữa. Đó, vẫn còn một cái hình vuông. Lấy 2 que diêm ở bất cứ vị trí nào thì chúng ta cũng sẽ còn ít nhất là một cái hình vuông. Lý thuyết là như vậy, và trả lời là trên căn cứ như vậy. 2 nhân 2 là 4, 5 trừ 4 bằng 1. Cho nên khi chúng ta lấy bớt đi 2 que tính thì luôn luôn vẫn còn một hình vuông tồn tại ở trong cái hình này. Đây là một cái bài toán đơn giản để chúng ta thấy. Còn thực ra những cái bài mà que diêm cao cấp là nó có tới 25, 27 hình vuông, 30, 30 mấy hình vuông. Và người ta hỏi là lấy ra bớt 5 que diêm hoặc là 7 que diêm gì đó,
thì còn lại được bao nhiêu hình vuông. Đó là các em phải tư duy biện luận rất là cao, rất là sâu, chứ không phải đơn giản. Nhưng ở đây hôm nay mình ví dụ cái bài toán đơn giản để chúng ta làm quen và thấy rằng thực ra mấy cái bài toán que diêm cực kỳ phức tạp, đòi hỏi tư duy rất là sâu chứ không có hời hợt. Nó khó nhất là cái câu trả lời tại sao này. Và tiếp theo chúng ta làm quen thêm một cái dạng toán mới nữa, trước đây không có, sau này nó mới có mấy cái dạng toán này. Toán tư duy nâng cao. Lan cắt quả dưa hấu thành 9 miếng, mời các bạn trong lớp dùng thử. Và sau khi các bạn ăn xong thì còn lại 10 miếng vỏ, hỏi Lan cắt dưa hấu thế nào. Đã phải tư duy rất nhiều, phải suy nghĩ rất nhiều, mà cũng rất khó giải quyết bài toán này. Còn cắt như các kiểu các chị các mẹ ở nhà ha, ví dụ cắt đôi quả dưa hấu đó rồi chia ra làm 4 làm 5 gì đó, cắt xéo dọc theo cái này vân vân. Theo cái tư duy đó là hình dung không có ra nổi, không biết tại sao mà cắt có 9 miếng thôi, chia thành 9 phần thôi mà nó ra 10 cái vỏ. Cái bài toán này sẽ xử lý như sau. Mình thấy thì đơn giản ha, nhưng mà tư duy lúc đầu thì rất là khó khăn, không phải đơn giản. Và cái này thì giúp cho các em, những cái phép toán loại này để giúp cho các em nó tư duy thực tiễn. Đây thì quả dưa hấu chúng ta sẽ chia ra 9 phần như thế này. Chia ra 9 phần như thế này: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Và chúng ta chú ý thấy thế này nè, cái phần thứ nhất sau khi dùng xong thì nó sẽ để lại một cái miếng vỏ. Phần thứ hai cũng vậy, cái phần vỏ này nó liền từ đây qua trên đỉnh trái dưa hấu và nó bọc qua bên kia, bên nửa bên kia trái dưa, và nó cũng liền luôn. Phần thứ ba giống phần thứ nhất. Phần thứ 7, thứ 8, thứ 9 giống phần 1, 2, 3. Tức là 6 phần này sau khi dùng xong nó sẽ để lại 6 miếng vỏ. Vì những cái miếng vỏ này nó liền nhau. Thì chúng ta tư duy, giúp học sinh nó tư duy không gian và nó tư duy được cái mặt sau luôn. Nó tưởng tượng ra cái mặt sau của quả dưa. Tư duy 3D, 3 chiều á, giúp cho các em tư duy được cái đó, chứ không phải chỉ có nhìn mặt trước của quả dưa mà phải. Cái bài toán này nó thú vị là nó giúp các em phải nhìn ra luôn được cái mặt sau của quả dưa, hình dung ra được cái đó. Còn nếu có cái quả dưa thiệt mà bổ mà làm cho các em xem thì nó dễ ra. Miếng thứ tư, xét tới miếng thứ tư thì chúng ta thấy sau khi dùng xong ruột dưa thì miếng thứ tư này cũng để lại một miếng vỏ thôi. Tại miếng vỏ này nó sẽ liền từ đây, nó bọc qua bên cạnh trái của trái dưa, bọc ra sau. Và miếng thứ sáu cũng vậy. Chỉ duy nhất miếng thứ năm thì chúng ta thấy 4 cạnh của nó không có vỏ, mà 4 cạnh của nó chỉ toàn là ruột dưa. Và vỏ thì nó bọc phía trên này một mảnh, và phía sau lưng cái số 5 này có một mảnh vỏ nữa. Rõ ràng cho nên sau khi ăn xong cái phần dưa ở trong thì riêng mảnh số 5 sẽ để lại 2 miếng vỏ dưa. Đúng rồi. Cho nên quả dưa hấu này cắt thành 9 miếng, nhưng mà sau khi dùng thì cho 10 miếng vỏ. Và các em phải xử lý cái cách cắt. Phải trả lời về cách cắt là bổ quả dưa làm 3 phần theo chiều ngang. Phải không ạ? Đây này, chiều ngang này, bổ làm 3 phần. Sau đó mỗi phần lại bổ lại thành 3 phần theo chiều dọc. Và nếu đánh số thứ tự từ trái qua phải, từ trên xuống dưới, thì chúng ta có vị trí miếng dưa số 5 nằm ngay giữa quả dưa. 4 mặt không có vỏ, 4 mặt xung quanh không có vỏ, chỉ có mặt trên và mặt dưới của miếng dưa số 5 sẽ có 2 vỏ. Rồi, và cuối cùng là một cái bài toán rất lý thú. Đó là cái bài toán mà về cái 9 cái điểm. 9 cái điểm này nè. Hãy vẽ 4 đoạn thẳng một lần, không nhấc bút lên. Bạn đặt bút ở đâu đó, không cần biết, ở vị trí nào đó. Đặt bút ở vị trí nào đó. Nhưng mà sau khi đặt xong thì không được nhấc bút lên.
và vẽ thành 4 đoạn thẳng mà sao cho cái nét vẽ nó đi qua hết các cái điểm trong hình dưới này. Đó, nhưng mà cái khó của bài toán là xung quanh này 4 cạnh nó đã hết 4 đoạn rồi. Đó. Nếu dùng 4 đoạn thẳng thì vẽ 4 cái xung quanh này là đã hết 4 đoạn rồi. Rồi còn cái đoạn nào mà đi qua được cái điểm ở giữa nữa. Đó. Rồi, rất mong các bậc phụ huynh sẽ giúp dùm cho các em nghiên cứu để giải giúp cái bài toán này cho các em. Và có gì thì trong video lần sau thì mình sẽ trao đổi thêm về cái cách xử lý cái bài toán này. Rồi, video hôm nay thì xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn, các anh chị đã theo dõi và ủng hộ kênh trong thời gian vừa qua. Xin cảm ơn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.